Linh xin chào mấy anh mấy chú nha. Hôm nay là em Linh sẽ review lại về cái con máy mic Kobe 315 Pro. Mẫu này là dòng chuyên để hàng đồ mỏng nha mấy anh ơi. Anh nào mà bữa giờ hay hỏi em Linh á, là có một cái dòng máy chuyên nào á mà sử dụng hàng đồ mỏng như là tôn nào, inox mà tầm 2 đến 3 gam để anh làm đồ mỹ nghệ, cũng như là anh hàng của bộ xe máy, thì mọi người ơi, mọi người đừng bỏ qua cho em cái mẫu này nha. Con này là trên thị trường Việt Nam, em cam kết cho mấy anh là hàng đồ mỏng là siêu dễ luôn nha cả nhà. Và không phải là chỉ hàng đồ mỏng được không thôi đâu, nó có thể hàng được cho em cả sắt dày là từ 6 ly đổ lại, và chế độ hàng que nó cũng hỗ trợ cho mấy anh cực kỳ là tốt nha. Và con này đến từ thương hiệu là Kobe, chính hãng của Nhật Bản nha cả nhà. Và cái thương hiệu này em Linh cũng không cần phải nói nhiều đâu, trên thị trường Việt Nam mình thì cái mẫu này là quá nổi tiếng rồi ha. Trong cái chương trình tháng 6 ngày hôm nay á, mấy anh đừng bỏ lỡ nha. Em sẽ có chương trình là mấy anh chỉ cần mua máy hàng mic thôi, em Linh sẽ tặng kèm cho mình một cái máy mài trị giá là 690.000 trong cái chương trình đầu tháng 6 này ha. Nên là mọi người ơi, cái giá quá là hời luôn, cái chương trình quá là tốt luôn. Nên là mấy anh có nhu cầu đặt hàng thì alo liền cho em Linh qua số điện thoại là 0932961100 nha. Và mọi người đừng chuyển kênh, nhớ theo dõi hết video này. Em Linh sẽ review tất cả về những cái dòng mà phụ kiện đi kèm nè. Sau đó là em sẽ test máy thực tế cho mình luôn, xem thử là cái máy này nó hàng giống như là lời em Linh nói, nó có hàng độ mỏng được hay không nha. Rồi ok, vào việc luôn nha cả nhà. Cái mẫu này á, thì mấy anh thấy không, thiết kế của nó rất là gọn, nó không có quá to đâu nha mấy anh. Cân nặng thì nó chỉ tầm khoảng cỡ 3,5 kg cho em thôi. Rồi em sẽ đo kích thước luôn cho cả nhà mình nha. Chiều dài của nó là nó sẽ tầm cho em là khoảng cỡ 27 cm nha cả nhà. Rồi chiều cao em tính luôn cả cái tay cầm là 23 cm. Và cái chiều ngang mặt máy là tầm khoảng cỡ 15 cm cho em, rất là gọn nha. Và nó sẽ có tay sách luôn, mấy anh có thể làm công trình lưu động cho em là cực kỳ là ok luôn á. Mọi người ơi, mọi người nhìn cho em nè, hàng chính hãng, lúc nào nó cũng sẽ có tem chống hàng giả hết nha. Và tem này là tem bảo hành điện tử của hãng. Hãng người ta sẽ bảo hành cho mình là 24 tháng, là 2 năm toàn quốc. Và trong lúc đó mọi người cứ sử dụng thoải mái cho em đi, kiếm tiền này kia đi. Có hư hao trục trặc gì, alo liền cho em Linh sẽ hỗ trợ bảo hành miễn phí cho mình, không có tốn tiền gì hết nha cả nhà. Và con này á, thì mình sử dụng cho em là cái cuộn hàng 1 kg. Đây, khi đi là em Linh sẽ lắp luôn cái cuộn hàng vào máy cho mấy anh như thế này. Đó, cuộn này là cuộn 1 kg và em sẽ tặng cái loại 1 ly cho mấy anh sử dụng nha. Và nó có thể xài được cả cuộn 0.8 nữa, nhưng mà tại vì cuộn 0.8 á thì nói chung là nó sẽ không có thông dụng lắm. 1 ly thì mấy anh có thể hàng được cả đồ dày và đồ mỏng cho em, nên là em tặng cái cuộn đó cho mấy anh dễ xài ha. Rồi ok, mọi người nhớ cái mã giùm em là Kobe Mic 315 Pro nha cả nhà. Rồi phía trước mặt máy nè, mấy anh nhìn vào giúp giùm em, nó sẽ có 2 cái núm chỉnh, một cái núm chỉnh ở dưới thấp và một cái là ở trên cao. Rồi cái ở dưới thấp như thế này á thì mình sẽ chỉnh cho em là cái độ ngấu của vật liệu hàng. Nếu như mà mình hàng độ mỏng, dặn về cho em số -1 và -2 nha mấy anh. Đây, -1 nè, mỏng nữa thì dặn về -2 ha. Còn khi mà mình hàng sắt dây mình sẽ dặn lên cho em số 1 và số 2 cho nó ngấu thiệt là sâu vào sắt nha. Còn cái nút này là tăng giảm ampe, con này công suất tối đa của nó là 315. Dàn mát lên là nó sẽ hiện cái đồng hồ này là 315 dùm cho em nha. Chỗ này là mình sẽ chuyển chế độ hàng nè. Đầu tiên thì nó sẽ sử dụng cho em chế độ hàng mic không cần dùng khí. Rồi, thứ hai là chế độ hàng mic. Thứ hai là chế độ hàng que nha cả nhà nha. Và cuối cùng là hỗ trợ lai tích. Cọc thì thiết kế cho em là 3 cái cọc rời hết, hàng mic bên này. Rồi ở phía dưới cùng là mình xài cho em là kẹp mát, phải gắn dấu cộng nha. Phía cọc dưới cùng, còn ở phía trên là mình sẽ gắn cho em kìm hàng quen ha. Đó, một con máy rất là dễ sử dụng như thế này, mẫu mã cực kỳ là đẹp cho em luôn. Con này giá gốc của nó là 3,2 triệu nha mấy anh. Em báo giá ngay từ đầu video luôn nha. Hôm nay là em giảm giá cái mẫu này, giảm cho mấy anh 700.000. Đầu tháng 6 chỉ còn có đúng 2,5 triệu thôi. Ngoài ra là em sẽ tặng thêm cho mình một cái máy mài tay dài chỉnh tóc của Kobe trị giá 690.000 như thế này, miễn phí không tốn một đồng nào hết. Em tặng cho những cái anh nào á mà mình đang có cái nhu cầu mà muốn mua một cái bộ combo vừa cắt vừa hàng luôn. Và cái này là số lượng có hạn chứ không phải lúc nào em Linh cũng có tặng đâu. Nên là anh nào mà xem được video á, thấy ok, giá cả phù hợp quá thì nhớ nhanh tranh thủ liên hệ liền cho em. Sợ nhiều khi mình để lâu á lại gọi tới là em sẽ không có còn cái chương trình này nữa đâu nha cả nhà. Rồi cái con này là công suất là 950W nè, tay dài công tắc bóp và nó sẽ có chỉnh tóc cho mình luôn là từ 1 cho tới 6 nha. Ngoài cái này á, thì nó sẽ kèm cho mình là một cái tay cầm, một cái nắp chụp, đồ mở lưỡi và bộ chổi than sơ cua. Em sẽ tặng kèm một cái máy
mà máy mới tập hợp như thế này luôn cho mình nha, và có bảo hành luôn cho mấy anh là 1 năm. Ngoài ra phụ kiện kèm theo máy thì nó sẽ kèm cho mình là một cái bộ dây là chìm hàng kẹp que nè, rồi một cái ma cầm tay và một cái búa cỏ xỉ, rồi một cái cọng dây súng mít nha mấy anh. Rồi em sẽ tặng một cái nón hàng trị giá 280 nè, anh nào mà không lấy nón đổ qua lấy kính hàng cho em. Rồi em tặng là một hũ sáp, một đôi bao tay, 5 cái lưỡi cắt, 2 cái chụp, 5 cái bec, đũa hàng và cuộn hàng em lắp sẵn vô máy cho mấy anh luôn. Mấy anh chụp lại màn hình đi. Về nhận hàng đầy đủ combo như thế này, trả đúng cho em 2,5 triệu thôi là được ha. Bây giờ là em sẽ mời mấy anh mấy chú mình đi test thực tế cái mẫu máy mic Kobe 315 Pro chuyên hàng độ mỏng này với em Linh nha. Và đừng quên gọi qua cho em số điện thoại là 0932961110 để đặt hàng ha. Linh xin test cái con máy hàng mic Kobe 315 Pro nha cả nhà ơi. Cái mẫu này là dòng cao cấp của thương hiệu Kobe nha cả nhà. Và bây giờ là em sẽ hàng trước cho sắt hộp, em sẽ hàng hai cái miếng sắt dính lại với nhau như thế này ha. Rồi, mẫu này thì nó chuyên về hàng độ mỏng. Nói chung là anh nào mà xài hàng đồ siêu mỏng thì mình cứ lấy cho em cái mẫu này 315 Pro cho em là bao ngon nha. Rồi, bây giờ là em sẽ hàng đến điểm sắt hộp cho mọi người nè. Đó. Rồi em sẽ dặn công suất nó nhỏ lại là tầm khoảng cỡ 45 đến 50 nha mấy anh. Các anh thấy không? Con này nó hàng rất là mạnh luôn á. Đó. Em đang để cái dòng hàng nè mọi người. Đó. Anh nào mà chưa có biết cắt hàng á là mình cứ tham khảo cho em Linh là cái dòng hàng như thế này để mình hàng sắt hộp nha. Rồi, bây giờ là em sẽ cho mấy anh xem cái mối hàng nè. Các anh thấy không? Nó sẽ không có sỉ, nó không có dính ở ngoài bay giới xung quanh. Mấy anh chà ra cho em là sẽ thấy được cái mối hàng là siêu trắng sáng và siêu đẹp như thế này nha. Hàng sắt hộp là không sợ bị lủng cũng như là không có sợ bị dính que đâu nha cả nhà. Bây giờ là em Linh sẽ tiến hành là em sẽ hàng cho mọi người là hàng góc như thế này nha. Đó, cái này là hàng góc vuông nha mấy anh. Anh nào mà ở nhà mình có cái chân bàn, chân ghế bằng sắt hoặc là bằng inox, hàng độ mỏng thì mấy anh cứ sử dụng cho em cái máy mic là nó sẽ đơn giản nhất nha mấy anh. Rồi, ok. Hàng rất là nhanh luôn. Đó. Cái này là hàng gốc ha. Mấy anh về hàng chuyên nghiệp á, mọi người mà hàng thiên về độ mỏng á, mấy anh sử dụng cho em cái con Pro này là nó ngon lắm. Nó có được cái nút mà điều chỉnh độ ngấu riêng nè. Anh nào mà muốn mà hàng độ mỏng mình cứ dặn cái nút này nhỏ lại cho em về số -1 và -2. Còn anh nào mà muốn hàng sắt dày cứ dặn lên số 1 và số 2 cho em cho nó ngấu sâu vào sắt nha. Rồi, em cho mọi người xem cái mối hàng gốc nè. Các anh thấy nó sáng không à? Trắng sáng cực kỳ luôn. Đó, và cực kỳ là dễ hàng nha, mình chỉ cần bóp cò súng là mấy anh hàng thôi, không cần phải là có kinh nghiệm hay là gì hết. Bây giờ là em Linh sẽ chuyển qua là em sẽ hàng inox nha, và em cũng sẽ hàng góc cho mọi người xem. Inox này nó mỏng chỉ có tầm khoảng cỡ 5 gem thôi nha mọi người. Rồi em sẽ dặn cái công suất cho nó nhỏ lại hơn nữa ha, em dặn về là tầm khoảng cỡ 40, và cái độ ngấu là em Linh sẽ dặn về số -1 nha mấy anh nha. Rồi cái độ ngấu lên thì mạnh chút, cái độ ngấu lên thì
Dạ đây. Cái này là em Linh đang hàng trên cái vật liệu là inox nha các anh ơi. Đây à, cái này là cái mối hàng inox nè mấy anh xem nè. Không có hề bị đen một miếng nào hết nha. Và cực kỳ là chắc chắn cho em luôn. Đó, độ ngấu ở phía sau nè. Rất là ngấu luôn. Không có sợ bị bung mối hàng hay là gì hết đâu nha mọi người. Bây giờ là em Linh sẽ chuyển qua em sẽ hàng trên sắt dày để cho mọi người xem thử là cái máy mic đó nó có ngấu sâu vào sắt giống như là cái máy quay hay không nha. Điều chỉnh công suất lên cao dùm em là tầm khoảng cỡ 170 180 nha mọi người ơi. Rồi bây giờ là em Linh sẽ kéo liên tục luôn ha. Wow, mạnh quá mấy anh ơi. Rồi kéo liên tục luôn mấy anh xem nè, không hề bị ngắt quãng nha. Và cái tiến độ của nó rất là giòn. Em chỉ để cái dòng hàng có hơn 200 một chút xíu thôi. Con này công suất tối đa của nó tới 315 lần. Mà mọi người nghe cái tiến độ của nó rất là mạnh mẽ luôn. Anh nào mà hàng sắt dày hơn nữa cứ dàn công suất lên cao hơn cho em Linh là được nha. Rồi bây giờ là em sẽ cho mọi người xem cái mối hàng nè. Quá ngon quá ok luôn nha mấy anh. Hiện tại là cái chương trình combo em Linh vẫn còn đang cái chương trình đó, nên là anh nào mà có nhu cầu mua mình nhớ đặt hàng liền nha. Hôm nay mình vừa mua được với lại cái giá giảm, với được em Linh tặng thêm một cái máy mài hoặc là một cái máy khoan nữa đó. Chọn bộ combo chỉ có 2,5 triệu thôi. Mấy anh nhanh tay liên hệ cho em Linh qua số điện thoại là 0932 961100 nha mấy anh. Bây giờ là em sẽ chuyển sang cái chế độ hàng que nè, nó sẽ có một cái cọc riêng ở phía trên. Mình bấm chế độ hàng que về giữa cho em là MMA, sau đó là mình sẽ điều chỉnh công suất lên cao chút xíu để mình hàng que cho nó mạnh ha. Rồi em sẽ sử dụng cho mọi người là cái đũa hàng to luôn là 3 ly 2 nha. Đây 3 ly 2, công suất là em sẽ dặn lên cái dòng hàng là tầm khoảng cỡ 280 nha mọi người. Đó, bây giờ là em sẽ test trên sắt dày luôn cho mấy anh xem thử con này nó có đốt được đũa 3 ly 2 hay không nha. Rồi hai anh xem nè, đó rất là ngấu luôn nha mọi người ơi, kéo liên tục luôn, không hề bị ngắt luôn nha. Bộ này á 2,5 ly là em bao cho mấy anh sử dụng thoải mái cả ngày. 3 ly vẫn hàng tốt được cho em, nhưng mà mấy mic mình sử dụng hạn chế cái đũa hàng 3 ly cho nó bền máy nha mấy anh. Rồi cho mấy anh xem cái mối hàng nè. Đó. Họa sĩ rất là đơn giản luôn. Là mối nè, rất là trắng sáng và cực kỳ là bóng đẹp luôn nha mấy anh nha. Đó, không hề bị đen và không có hề bị bọt khí một miếng nào hết trơn á. Wow, con này cực kỳ là ok nha mọi người. Em xin kết thúc cái video test máy tại đây nha. Dạ rồi, sau khi mà em Linh test cái con Kobe 315 Pro này á trên những cái đồ mà siêu mỏng á, thì mấy anh mấy chú thấy ok không? Đó, em Linh là con gái, em vẫn có thể là tự tin hàng được cái máy này. Thì mấy anh ơi, mấy anh đừng có lo lắng gì hết trơn á. Mình chưa có tay nghề, mình chưa có kinh nghiệm, thì đầu tiên là mình tập sắt hộp mỏng trước cho em tầm khoảng cỡ 2 đến 3 hôm đi, cho nó quen cái máy đi. Sau đó mình chuyển qua mình hàng cho em là những cái đồ mỏng hơn là tầm khoảng 8 đến chén cho em ha. Sau đó là tầm khoảng nửa tháng hay 1 tháng gì đó mình thích mà hàng đồ mỏng như là tôn nè,
rồi inox chân bàn chân ghế nè, hoặc là mình hàng cho em là cái cổ bô xe máy thì mình chuyển qua mình hàng cho em được luôn. Đó, nói chung là rất là dễ xài luôn á. Về chế độ hàng que thì con này nó vẫn hỗ trợ cho mình là từ đũa hàng 2.5 và 3 ly nó vẫn có thể hàng được cho mình, nhưng mà mình sử dụng vừa phải dùm cho em nha. Rồi chương trình hôm nay em Linh lại giảm giá cái máy hàng Kobe 315 Pro này là từ 3,2 triệu, giảm cho mấy anh 700.000 chỉ còn có đúng 2,5 triệu thôi, và tặng kèm một cái máy mài trị giá là 690.000 như thế này, không có tốn tiền gì hết nha cả nhà, là được cả combo là mua một được hai luôn rồi đó. Và phụ kiện tặng kèm đầy đủ, có đón hàng luôn cho mấy anh ha, quá là hấp dẫn luôn. Anh nào mà có nhu cầu đặt hàng thì nhanh tay liên hệ cho em Linh qua số điện thoại là 0932961100 để đặt hàng nha. Rồi bây giờ là em Linh xin kết thúc cái video tại đây, và anh nào mà cần em tư vấn thêm hoặc là đặt hàng thì nhớ gọi cho em Linh ha. Rồi bye bye mọi người.